Xin chào mọi người đã quay trở lại kênh YouTube của mình. Hôm nay mình tiếp tục vào bếp và làm món thịt chả xíu. Công thức này mình đã tích lũy từ kinh nghiệm của bản thân và sau quá trình học hỏi từ một số anh chị em đồng nghiệp. Thì hôm nay mình xin được chia sẻ với mọi người. Ở đây mình có một phần thịt nạc vai đầu giòn rất ngon. Đừng lo nó quá nhiều vì khi làm thịt chả xíu, thịt sẽ quắt lại và chỉ còn 60% trọng lượng ban đầu. Và vì hương vị tuyệt vời của nó, thế nên để không bị thiếu thì mình làm dư lên một chút. Việc đầu tiên cần làm là xẻ miếng thịt ra thành từng miếng nhỏ khoảng 2 đến 3 cm để ướp thì thịt sẽ được ngấm đều gia vị. Tiếp đó là lọc bỏ phần mỡ thừa và bạc nhạc xung quanh. Nếu bán hàng thì các bạn có thể giữ nguyên cho nó béo ngậy và đỡ tốn cost. Xong rồi, bây giờ thì mình có 3 miếng thịt trông rất ngon mắt với thớ mỡ và gân giòn chạy loằng ngoằng như đường dây điện trên phố cổ. Tiếp đến là chuẩn bị phần sốt tẩm ướp gồm 2 thìa canh tương đậu lên men, 4 thìa canh xì dầu, 2 thìa dầu hào, 1 thìa hoa xin sốt, 2/3 thìa xì dầu đặc, 1 thìa mật ong, vài giọt nước màu thực phẩm. Bạn có thể bỏ qua nếu không thích. Bây giờ thì quấy lên để xem cái màu đen bóng ánh đỏ tuyệt vời bám trên phần bát. Tiếp đến là một nhánh gừng nhỏ, một nguyên liệu tươi cực kỳ quan trọng đem đến hương vị đặc trưng cho món thịt chả xíu. Mình sẽ bào gừng ra để lấy hết phần nước bên trong, một thìa canh đường và khuấy đều. Cuối cùng là một thìa cà phê ngũ vị hương. Thế là đã xong rồi. Mình sẽ để công thức ở dưới phần mô tả nếu bạn quan tâm. Đến phần tẩm ướp, mình đổ phần sốt ướp vào thịt và chừa lại khoảng hơn 1 muôi sốt để quét lên thịt khi nướng và bắt đầu massage cho nó. Sau khi massage cho phần sốt bao phủ toàn bộ bề mặt thịt thì mình dùng màng bọc thực phẩm bọc kín phần thịt và phần sốt lại và cất trong tủ lạnh qua đêm. Sau hôm sau thịt đã rất là ngấm gia vị rồi và cảm thấy thịt mềm hơn hôm trước rất là nhiều. Bây giờ thì đến bước cuối cùng đó là nướng thịt. Thì trước tiên là mình cần bọc hay nướng lại bằng giấy bạc để lát nữa đỡ phải vệ sinh nhiều. Tiếp đó là vặn lò nướng ở nhiệt độ 180 độ C. Sau 20 phút thì thịt bắt đầu chín và rút lại. Nhưng mà thịt chưa có màu thì bây giờ mình cần phải lên màu cho nó. Mình sẽ bỏ thịt ra khỏi lò và dưới phần sốt mình đã chừa lại lên toàn bộ bề mặt thịt. Rồi sau đó là cho lại vào trong lò. Và cứ tiếp tục như thế khoảng 2 lần nữa. Mỗi lần dưới sốt cách nhau khoảng 10 phút. Và đây là thành quả cuối cùng của mình. Chả xíu của mình thì rất là mềm và bên cạnh đấy thì có cái thớ mỡ ấy. Nó thêm phần béo ngậy, không bị khô. Đặc biệt là cắn phải những cái đầu gân vai giòn ấy, thì nó sẽ tạo cảm giác sật rất là ngon. Thì mình nghĩ là nếu mà mọi người thích ăn mỡ ấy, thì có thể để lại cái phần mỡ cắt vào để mình có thể cho vào bánh mì hoặc là ăn cho nó thêm béo để cho mọi người to béo lên. No, God, please, no, no. Cái thịt chả xíu này thì sẽ rất là tuyệt vời với cơm trắng hoặc là xôi trắng thì cũng sẽ rất là ngon. Ăn kèm pate nữa thì tuyệt, nhưng mà có cơm trắng thì một chút rau đã là quá là hoàn hảo rồi. Nếu mọi người lần đầu tiên ghé qua kênh YouTube của mình thì hãy ấn đăng ký nhé để ủng hộ mình, và mình rất là trân trọng về sự ủng hộ của mọi người. Và xin chào và hẹn gặp mọi người ở các video tiếp theo.